Hello, xin chào anh em, sắp game lên sóng rồi đây. Như anh em cũng thấy, cái tiêu đề rất chi là máu lửa rồi. Anh em là người đam mê các tựa game hành động bắn súng. Anh em muốn thường xuyên rèn luyện và kiểm tra kỹ năng xạ thủ thực thụ của mình. Quên những cái tên như PUBG Mobile, Free Fire hay Call of Duty đi. Ở đây, sắp game tôi có những tựa game chặt chém máu lửa không kém, đồ họa xịn sò, dung lượng vừa phải, lối chơi siêu cuốn và game on, off có đủ cả. Chần chừ chi, cùng sắp game đi trải nghiệm ngay nha. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Đừng quên like video, ấn đăng ký kênh, ủng hộ sắp game nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Mở bát với tựa game bắn súng FPS kết hợp giữa Counter Strike và Modern Combat Fight đến từ Critical Fox, cha đẻ của tựa game bắn súng kinh điển Critical Strike Portable một thời, Critical Ops. Với dân chơi nghề, chỉ cần nhìn qua gameplay cũng thấy được Critical Ops lấy cảm hứng từ Half-Life. Và mặc dù là miễn phí, Critical Ops cho iOS không phải là của ôi. Game được chăm chút kỹ lưỡng từ hình ảnh đồ họa, âm thanh tới gameplay hành động, chiến thuật không thể không còn hút hơn. Tựa game sở hữu góc nhìn thứ nhất với nhịp độ nhanh, đòi hỏi khả năng phản xạ và kỹ năng chiến thuật cực nhanh. Đúng game để anh em test phản xạ luôn. Game có hai chế độ chơi là gỡ bom Defuse Mode và đấu đội Trademark Mode. Anh em sẽ được tùy ý lựa chọn vé phe khủng bố hay đội chống khủng bố. Hơn nữa, mỗi trận có thể lên tối đa tới 20 người cùng lúc. Critical Ops sở hữu đồ họa 3D sống động, các hiệu ứng bom nổ, máu phun trào, đạn rơi khá chân thực. Cảnh quan xung quanh được mô tả đến từng chi tiết ngõ hẻm, con đường hay những khu nhà. Có thể nói đây là một game bắn súng góc nhìn thứ nhất mà bất cứ ai yêu thích những pha hành động chống khủng bố cũng nên thử một lần. Tiếp theo là cái tên The Respawnable. Đây là tựa game hành động bắn súng góc nhìn thứ ba TPS với đồ họa 3D, hoạt hình ngộ nghĩnh và lối chơi vui nhộn. Nhiệm vụ của anh em ở trong game là chạy không ngừng cùng với kỹ năng bắn súng hạ gục đối thủ lúc di chuyển. Một điểm đặc biệt là anh em có thể chơi với chế độ online hoặc offline, thậm chí ở chế độ offline còn có tới hơn 185 nhiệm vụ đơn để hoàn thành. Như đã nói, game sẽ yêu lối chơi cực nhanh và siêu giải trí. Cùng với đó là các trận đánh có thời lượng ngắn và hướng tới yếu tố giải trí nhiều hơn là đấu súng căng thẳng. Hệ thống điều khiển ở trong game cũng đơn giản, mượt mà, dễ làm quen. Và thay vì sự căng thẳng kịch tính trong những màn bắn súng chiến đấu không khoan nhượng, hình ảnh vẽ tay, nội dung giải trí và các hiệu ứng vui nhộn trong The Respawnable sẽ mang lại niềm vui cho anh em trong từng nhiệm vụ. Vừa thỏa mãn đam mê cầm súng, vừa có thể giải tỏa stress thì không chơi là quá phí. Tiếp tục là cái tên Combat Master Mobile. Đây là tựa game bắn súng FPS được mệnh danh là nhanh nhất thế giới. Hiệu suất vượt trội với đồ họa chất lượng AAA. Gameplay trong Combat Master cũng như những game bắn súng khác thôi. Game mang đến một trải nghiệm bắn súng chân thực với nhiều chế độ chơi thú vị khác nhau. Anh em có thể tham gia đội với những người chơi khác để làm nhiệm vụ chính là tiêu diệt nhiều mục tiêu hơn đội đối thủ. Điểm thú vị nữa là anh em có thể hạ gục kẻ thù bằng một cú đâm hoặc chém chứ không nhất thiết là phải dùng súng hoàn toàn. Game có rất nhiều điểm cộng. Đầu tiên phải nói là không có tự bắn hay nhắm mục tiêu tự động, không có các hộp đồ loot hay cơ chế trả tiền để tăng cấp, không có quảng cáo và càng không update hàng ngày. Hơn nữa, game cũng có chế độ offline. Về đồ họa, Combat Master mang đến các hình ảnh chân thực. Cùng với đó là chiến trường đạn bay, bom nổ rất có không khí. Anh em yêu thích cảm giác cầm súng mỏi tay thì nên chơi thử nha. Tiếp theo là một tựa game bắn súng hành động góc nhìn thứ nhất offline, lấy bối cảnh thế giới hậu tận thế, Death Train Zombie FPS. Game có cơ chế tự động bắn cho người mới với những anh em đã quen thuộc với thể loại FPS có kỹ năng cao, có thể tùy chỉnh chế độ bắn thủ công ở trong phần cài đặt. Mỗi một ải anh em chỉ có duy nhất một mạng với 50 HP lúc ban đầu để vượt ải, và nếu chết anh em sẽ phải bắt đầu lại từ đầu. Trong game, ngoài những con zombie với nhiều kỹ năng khác nhau thì thử thách sâu kỹ năng thật sự của anh em sẽ đến từ những con boss khủng sau cùng. Game sở hữu đồ họa 3D nhưng theo nhận xét của nhiều anh em đã trải nghiệm thì ở mức tạm ổn. Trong đó, bối cảnh nhân vật, dàn zombie không quá ấn tượng và sắc nét. Tuy nhiên, vì dung lượng của game rất thấp nên chắc chắn là không thể đòi hỏi đồ họa quá cao rồi. Nếu anh em đang tìm một tựa game để giải trí, xả stress thì Death Train Zombie FPS hoàn toàn có thể giúp anh em đảm nhận nhiệm vụ này. Tiếp theo là cái tên Shadowgun Legend. Đây là một tựa game bắn súng thuộc thể loại MMO FPS. Nhiệm vụ của anh em ở trong game là tham gia vào các trận chiến chống lại người ngoài hành tinh. Game sở hữu đồ họa 3D sắc nét, sống động. Nhân vật được tạo hình sinh động với những cử chỉ đi đứng, bắn súng mượt mà, chân thật chứ không giật đơ như nhiều tựa game cùng thể loại khác. Hơn nữa, dàn quái vật ngoài hành tinh cũng được tạo hình đầy màu sắc và chân thật. Thậm chí rất chi tiết, rõ nét đến từng bộ phận trong giáp trụ hay cơ chế máy móc của vũ khí. Shadowgun Legend có nhiều chế độ chơi như 1 vs 1 hoặc 4 vs 4. Anh em có thể thoải mái lựa chọn chế độ yêu thích để cạnh tranh trên bảng xếp hạng và đoạt danh hiệu huyền thoại cho riêng mình. Anh em có đang tìm kiếm một tựa game bắn súng nhiều người chơi sôi động? Sắp game có ngay một con game cực cháy cho anh em chiến. FPS Online Strike là tựa game FPS có tất cả những thứ mà anh em mong muốn. Đầu tiên phải nói rằng tựa game được thiết kế dành cho những game thủ yêu thích thể loại FPS hardcore, đưa người chơi vào các trận chiến sôi động chưa từng thấy.
Game có tới 7 chế độ chơi vô cùng đặc sắc, anh em thỏa sức trải nghiệm bao gồm Team Deathmatch, Hardcore, tìm kiếm và tháo ngòi, chiếm giữ điểm, chế độ bom và cuối cùng là trò chơi tùy chỉnh. FPS Online Strike sở hữu đồ họa 3D hoành tráng, sắc nét không thua kém gì các sản phẩm ở trên PC. Bối cảnh chiến trường chân thực đến từng chuyển động, tái hiện rõ nét không gian chiến trường khốc liệt. Ngoài ra, game cũng có một số vật phẩm ảo để anh em mua bằng tiền thật, đồng thời cũng có cả quảng cáo. Tuy nhiên thì điều này sẽ không ảnh hưởng đến trải nghiệm game của anh em. Tiếp theo là tựa game Sniper Strike Special Ops. Nghe cái tên thì anh em cũng đoán ra được nội dung rồi. Trong game, anh em sẽ vào vai một tay súng bắn tỉa, thực hiện những nhiệm vụ như đột nhập vào hang ổ của kẻ địch, ngăn chặn, đào thoát hay thủ tiêu kẻ khủng bố. Cơ chế chiến đấu của Sniper Strike Special Ops sẽ tập trung vào yếu tố bắn tỉa là chính. Tuy nhiên, anh em sẽ bị hạn chế khá nhiều về khả năng di chuyển, chỉ cần tập trung để ngắm và bắn sao cho chính xác mà thôi. Những màn chơi đầu sẽ khá là đơn giản, mục tiêu đa số sẽ đứng yên cho anh em tha hổ bắn. Tuy nhiên, càng về sau, tính thử thách cũng sẽ được tăng lên khá nhiều với mục tiêu di chuyển liên tục. Chính vì vậy mà tất cả đều sẽ phụ thuộc vào khả năng phản xạ cũng như ngắm bắn khéo léo của anh em. Game sở hữu đồ họa 3D với những chuyển cảnh ở mỗi màn chơi vô cùng sống động kịch tính. Thêm vào đó là 3 chế độ chơi chính sẽ không gây nhàm chán cho anh em trải nghiệm. Cái tên thứ 8 là Polyworld. Đây là một tựa game FPS thử thách phản ứng, độ chính xác, kỹ năng chiến thuật của anh em. Game sở hữu một kho vũ khí đa dạng đủ thể loại và được mở khóa tùy thuộc vào cấp độ của anh em. Game cũng có đa dạng map và nhiều chế độ chơi khác nhau. Một điểm thú vị là game có một nơi gọi là chợ giao dịch. Đây là nơi anh em sẽ sưu tập ngoại trang và đồ trang sức để có thể giao dịch chúng với những người chơi khác ở trên chợ, kiểu như mua đi bán lại ấy. Polyworld được thiết kế với đồ họa ấn tượng, thế nhưng lại có dung lượng khá nhẹ nhàng. Trên cả những con máy cùi cùi, anh em vẫn có thể chơi độ phân giải cao mà không lắc giật. Tiếp theo là tựa game hành động kết hợp yếu tố sinh tồn chủ đề Zombie Dead Trigger 2. Đầu tiên phải nói, đồ họa chính là một trong những điểm nhấn nổi bật của tựa game này. Với thiết kế cực kỳ sắc nét, sống động, Dead Trigger 2 mang lại những trải nghiệm vô cùng tuyệt vời như đang thực sự ở trên chiến trường đấu giữa bầy zombie hung hãn. Trong game, anh em sẽ vào vai một trong 6 thành viên chủ chốt trong tổ chức The Hideout. Với cơ cấu 6 thành viên gồm có một medic, engineer, gunsmith, tech, smuggler và người thứ 6 chính là anh em trong vai một tay súng. Nhiệm vụ chính của anh em là thực hiện giải cứu những người đang mắc kẹt, tiêu diệt những tên zombie biến dị khổng lồ hay thu thập tài nguyên, nguyên liệu mà tổ chức cần. Game có 2 chế độ chơi chính, chế độ câu chuyện và chế độ những ải chơi đặc biệt được xuất hiện ngẫu nhiên trên bản đồ ở những địa điểm trên châu lục mà anh em đã mở khóa. Nếu là một người yêu thích những tựa game nhập vai, hành động thì Dead Trigger 2 chính là một sự lựa chọn tuyệt vời không nên bỏ qua. Anh em thân mến, nhắc tới cái tên Warface chắc chắn là chẳng lạ lẫm gì đối với game thủ Việt, và theo đó phiên bản Warface Global Operation sắp game sẽ giới thiệu ngay sau đây. Warface Global Operation là một bản độc lập của Warface nhưng vẫn giữ lại lối chơi bắn súng hành động máu lửa với những màn bắn súng cực nhanh, mạnh mẽ với đủ loại vũ khí. Các trận đấu trong game cũng đề cao tính chất PvP đối kháng trực diện như đàn anh trên PC. Game sở hữu đồ họa 3D chất lượng cao, đảm bảo đẹp ngất ngây, đem đến trải nghiệm FPS hoàn hảo nhất. Nhìn chung, gameplay của Warface Global Operation sẽ được duy trì lại từ Warface nhưng tối giản đi một chút và mang tính di động nhiều hơn để phù hợp với bản mobile. Anh em tham khảo tải game nha. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game FPS mobile siêu hấp dẫn không thể bỏ qua. Game hay, anh em nhớ ủng hộ Sap Game trong những video tiếp theo nha. Video hôm nay đến đây thôi, chúc anh em chơi game vui vẻ.